Mình đã có dịp trải nghiệm Oriental vào buổi tối và hôm nay mình tiếp tục trở lại nhà hàng vào một buổi trưa chủ nhật để cảm nhận bầu không khí tiệc brunch đúng nghĩa theo kiểu châu Âu. Brunch hay còn có tên gọi khác là bữa ăn giữa buổi, kết hợp từ ăn sáng và ăn trưa, dành cho thói quen ngủ nướng vào cuối tuần rất là phổ biến trong văn hóa ẩm thực phương Tây. Ở đây thì người ta sẽ phục vụ mình nhiều món, từ món lạnh, món nguội cho tới món nóng luôn, nhưng chủ đạo vẫn là ẩm thực và cách ăn của châu Âu. Nên nếu mà các bạn thích món Á thì kiểu ăn này có thể sẽ hơi lạ ha. Tuy nhiên ẩm thực là không có điểm dừng, và đây là nhà hàng mà mình đánh giá rất cao về cách mà họ tổ chức một buổi tiệc brunch đúng, đủ và tràn đầy năng lượng cho những ai đang muốn sạc lại tinh thần sau những ngày bận rộn deadline. Vậy thì buffet brunch sẽ có gì khác với buffet trưa thông thường? Nó sẽ bao gồm những gì và phù hợp với ai? Mình xin mời mọi người cùng xem và thưởng thức cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Share Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang có mặt trước sảnh khách sạn Autograph Collection của tòa nhà Vinpearl Landmark 81, và do đây cũng là một địa điểm mà mình đã review rồi, nên về phần đường đi và cách thức để lên tới nhà hàng thì mình xin phép sẽ tóm tắt bằng chữ ha. Thực tế thì các bạn lễ tân của khách sạn cũng sẽ hỗ trợ mình bấm thang máy thôi, chứ cũng không có gì phức tạp đâu. Tất cả đều giống với lần trước mà mình đi, chỉ có bữa trưa hôm nay sẽ rất khác. Không chỉ về mặt thời gian mà do là tính chất của bữa tiệc sẽ tác động đến yếu tố không gian và cảm xúc ngay khi vừa bước chân vào nhận bàn. Hiện tại là chỉ mới có 11 giờ 50 thôi, vẫn như mọi khi, mình thường đi sớm để quay không gian được thuận tiện nhất. Và may mắn là nhà hàng cũng đón khách sớm, đồng thời họ cũng set up cho mình một chỗ ngồi có thể nói là rất lý tưởng, bao trọn được tầm nhìn toàn cảnh từ hướng đông cho tới hướng đông bắc của thành phố luôn. Tại khu vực này khi mà nhìn xuống là các bạn có thể quan sát được cầu Sài Gòn, ga Thảo Điền, hay xa hơn là lá phổi xanh rộng lớn đến từ bán đảo Thanh Đa. Chưa kịp ngồi nóng lưng nữa là welcome drink cũng đã được mang lên với 2 ly rượu vang sủi và với rượu mùi cam. Đây là một thức uống có cồn, tuy nhiên nhờ có vị rượu ngọt, thơm vỏ cam và mát hơi ga nên cảm giác khởi động nhìn chung là cũng khá phấn khích. Và đó cũng chính là sự khác biệt đầu tiên khi mà các bạn tham gia vào một buổi tiệc brunch cao cấp với các thức uống đa phần đều thiên về hướng sôi động, kết hợp trên nền nhạc DJ. Ở đây thì người ta sẽ không có đánh theo kiểu sập sình ha, mà chỉ nhẹ nhàng trên nền nhạc house có tông sáng, đủ để bạn cảm thấy không khí tiệc nhưng vẫn giữ được sự tinh tế, thư giãn trong một không gian sang trọng. Nếu mà các bạn đã từng xem mình review tiệc tối rồi thì mình tin chắc rằng khi mà chuyển sang bữa brunch, các bạn cũng sẽ cảm nhận được một cái sự thay đổi rõ rệt về mặt cảm xúc khi mà chúng ta được tiếp cận với một nguồn sáng tự nhiên, âm thanh tươi trẻ và một yếu tố nữa cũng quan trọng không kém, đó chính là quầy buffet live. Đây không phải là lần đầu tiên mà mình tham gia một bữa tiệc brunch, nhưng đây là lần đầu tiên mà mình thấy tỷ lệ danh mục các món ăn được thiết kế phải nói là khá logic và cân bằng. Tổng cộng trưa nay thì nhà hàng sẽ phục vụ cho mình là 9 quầy live. Trước mắt các bạn đang thấy là quầy khai vị và hải sản lạnh. Đối với phần hải sản thì mình sẽ có 4 loại là tôm sú, tôm càng, cua và hào Pháp. Hôm nay thì mình đã không cần đoán nữa mà họ đã để sẵn thông tin về loại hào nhập khẩu là Philippe Claire của hãng David Hervey danh tiếng. Size hào là N3 là loại cỡ trung đó các bạn, nhỏ nhất là N5 và lớn nhất là N0 ha. Kế bên sẽ là quầy cá hồi muối Bắc Âu, cá ngừ áp chảo tataki, và ở mặt đối diện sẽ là quầy salad với bánh mì là hết. Thường thì trong một bữa tiệc brunch, bánh mì, cá muối, salad, thịt nguội và phô mai sẽ là những món không thể thiếu vì chúng đại diện cho thói quen ăn sáng kiểu châu Âu. Ở đây thì mình còn bất ngờ hơn là nhà hàng còn có cả loại bơ thủ công Beve, chẳng những một mà có tới 3 vị cho chúng ta lựa luôn. Một chút nữa thì mình cũng sẽ thử với dàn thịt nguội và phô mai, vì ở lần đầu trải nghiệm là mình cực kỳ tâm đắc với chất lượng thịt nguội tại đây. Hàng nhập khẩu thì mình không nói, nhưng nó ngon thật và giá trị mua ngoài cũng rất cao. Một số loại phô mai mình thấy cũng lạ, mình chưa thử bao giờ, một chút nữa thì mình cũng sẽ thử sau. Và đi tiếp sang bên tay phải sẽ là quầy carving. Ở đây thì mình sẽ có steak ribeye nguyên tảng còn xương và heo quay kiểu Ý với lá mắc mật của Việt Nam, nhìn rất là hấp dẫn các bạn. Đặc biệt là phần ribeye với phần viền và lõi nạc rất dày. Thịt đã được nướng sơ và sẽ được áp chảo theo độ chín mà khách hàng yêu cầu. Sốt ăn kèm tại quầy này sẽ là sốt vang cho bò và sốt mắc khén cho heo quay. Còn bên tay trái sẽ là quầy bánh Plini trứng cá tầm và bò sống tata. Ai mang được bò sống thì mình có thể thử thêm. Dựa trên khay gia vị thì mình đoán đây là một món rất ngon, nhưng tiếc là mình cũng không có thói quen ăn bò sống. Còn bánh Plini thì lần trước mình đã có giới thiệu rồi, một loại bánh kép nhỏ có nguồn gốc từ Nga, ăn chung với kem chua, trứng cá tầm và một ít lòng đỏ với lòng trắng trứng gà là chúng ta đã tham quan hết 4 quầy live đầu tiên. Chuyển sang khu vực tiếp theo sẽ là quầy chế biến trực tiếp. Tại đây thì họ sẽ có 3 món là Eggs Benedict, gan ngỗng áp chảo và mì ống sốt nhum.
Trong đó Eggs Benedict là món khoái khẩu của mình và cũng là món ăn kinh điển trong các bữa tiệc brunch. Tại Oriental Burn thì bên cạnh phiên bản truyền thống, họ còn làm thêm 2 loại nhân và 2 loại sốt khác nhau là bơ với sốt sa tế, ăn kèm trứng cá tầm. Một quầy chế biến trực tiếp nữa là quầy hấp. Đối với quầy này thì ngoài việc hấp nóng lại hải sản thì các bạn có thể yêu cầu họ xào lại với các loại sốt như me, trứng muối, sốt tiêu, sốt bơ tỏi. Còn bánh cuốn thì tùy đợt ha, nó sẽ thay đổi luân phiên, có thể là bánh canh, phở ở một dịp khác mà các bạn đi chứ không có cố định. Và khu vực còn lại được đặt dọc theo dãy hành lang dẫn ra sảnh thứ hai sẽ là quầy món nóng được chế biến sẵn. Ở khu vực này thì họ bày trí khoảng 12 món trải đều từ Âu cho tới Á. Với các món Âu thì mình sẽ có hamburger, pizza, xúc xích. Còn các món Á thì mình thấy có hủ tiếu xào, cơm chiên và bò kho. Quầy này thì tính cố định cũng không cao, lâu lâu có thể thay đổi một vài món để không bị rập khuôn, nhưng tiêu chí là nó vẫn sẽ đảm bảo tỷ lệ tương đương giữa hai nền ẩm thực. Đi tiếp vào khu vực bên trong sẽ là ba quầy tráng miệng, kem và bánh nướng thì các bạn có thể ăn thêm. Nhìn chung thì số lượng sẽ không nhiều, tuy nhiên đối với tính chất của một bữa tiệc brunch, một số món ngọt cũng đã được dùng để ăn sáng rồi, thì phần tráng miệng, tỷ lệ như vậy, mình cho là nhà hàng đã rất hiểu và cân bằng hợp lý xuyên suốt 9 quầy line. Còn bây giờ thì ăn thôi. Bữa brunch hôm nay của mình sẽ bắt đầu với 3 món cá, một món salad và một phần Eggs Benedict. Mình sẽ thử loại truyền thống trước, nếu ngon thì mình sẽ ăn thêm vì mình thực sự rất là mê món này. Nhưng trước hết thì mình sẽ thử món cá ngừ tataki, một món khai vị cũng khá là phổ biến trong các nhà hàng cao cấp. Nó có hình thức gần giống như là một miếng beef steak các bạn, nhưng thay vì thịt bò thì người ta sẽ thế nó bằng cá ngừ ha. Ở đây thì mình thấy nhà hàng sử dụng phần thăn lưng, bên ngoài thì họ áp chảo với mè và bên trong là chúng ta sẽ có 2 lớp, một lớp viền chín kỹ và một phần lõi đỏ hồng. Cảm giác khi ăn là các bạn sẽ được đi từ giòn tới mềm, từ mềm tới dai, từ dai tới mọng nước, và lúc này cái vị chua mặn từ nước tương, hương thơm từ mè rang nó mới thấm ngược lại vào các xớ thịt, để khi mà mình nhai nó tạo nên một hương vị tổng thể vô cùng đậm đà và ngọt mát. Chuyển sang món tiếp theo là bánh Plini. Món này thì lần trước mình đã ăn rồi, nhưng lần này mình lại thấy nó ngon hơn do trứng cá tầm hôm nay nhà hàng sử dụng có độ béo và mặn sâu hơn, phần đế bánh kép cũng dẻo hơn nên vị mặn ngọt chua béo từ chiếc bánh này tuy có kích thước nhỏ thôi nhưng cái hương vị mà nó khuếch tán ra là rất đậm. Mình vẫn thường ăn nó chung với lại cá hồi muối vì hai loại này bổ trợ nhau về độ mướt, độ mặn và đặc biệt là hương thơm của thì là. Nếu các bạn vừa trải qua một tuần làm việc tần suất cao, ăn xong 3 món này, đừng nói là khẩu vị, các giác quan của bạn cũng sẽ được đánh thức trở lại. Sau đó thì chúng ta mới dùng tới salad bưởi, muối cam để làm sạch độ béo từ kem chua, cũng như là tẩy đi mùi cá và trứng cá còn đọng lại trong khoang miệng. Lúc bấy giờ thì khẩu vị của mình đã được cởi mở hơn để trải nghiệm món ăn tiếp theo là Eggs Benedict sốt Hollandaise. Tuy nhiên ở phiên bản này thì thật tiếc là bếp đã làm quá chín, mình đã phản hồi ngay với nhà hàng để họ điều chỉnh lại. Đây cũng là một thói quen mà mình học được từ mẹ mình, mỗi khi đi ăn mà có chỗ nào chưa ổn là phản hồi liền. Không phải là phàn nàn hay mắng vốn gì hết, mà là để nhà hàng cải thiện kịp thời cho những khách hàng sau. Không có nhà hàng nào là hoàn hảo tới mức không có sai sót các bạn, và đẳng cấp là họ đã hỗ trợ mình nhanh chóng, đáp ứng chính xác những gì mà mình phản hồi, và sẵn tiện thì mình cũng gọi luôn 2 phiên bản còn lại là sốt bơ với sốt sa tế. Ở phần sốt sa tế thì có lẽ đây là phiên bản mà mình ấn tượng nhất, nó không có cay ha, nó chỉ hơi nồng một chút mùi bột ớt thôi, kết hợp với độ mặn béo từ trứng cá tầm, trứng lòng đào tan chảy và bên dưới là một miếng cá hồi muối với rau chân vịt. Cảm giác ăn phải nói là rất nịnh miệng luôn, béo, ngọt, mặn nồng, dai nhẹ và giòn xốp đều có đủ. Có lẽ là nhờ vào việc nhà hàng đã thay thế đế bánh muffin truyền thống bằng bánh mì ngọt, ăn nó sẽ dai hơn một chút, tuy nhiên hương vị sau khi áp chảo nó lại thơm hơn. Với phần sốt sa tế thì béo nồng, sốt Hollandaise thì béo sữa và sốt bơ thì mình nghe có một chút kem tươi. Ăn với thịt gà sẽ là phiên bản thanh nhẹ nhất, dành cho những ai không thích độ béo và mặn nhiều như là bacon. Và trong khi mình dùng bữa thì nhà hàng còn có phục vụ thêm quầy cocktail di động với 3 loại thức uống. Thực sự thì mình cũng không rành lắm về rượu và cocktail đâu. Mình chọn đại Mimosa như là một giải pháp an toàn. Vì đây là một loại cocktail dễ uống, nồng độ thấp và thành phần cũng khá đơn giản, chỉ có nước ép cam với rượu vang sủi thôi. Khi uống thì mình sẽ nghe một chút men ga, vị ngọt cam và phần hậu đắng, nhưng do là rượu vang sủi nên nó chỉ lướt nhanh qua cổ họng chứ không có đọng lại lâu. Còn bây giờ thì mình sẽ tiếp tục đi sâu vào phần món chính là gan ngỗng và mì ống sốt nhum. Gan ngỗng tại Oriental Burn thì quá xuất sắc rồi. Đây là một trong 2 nơi làm món gan ngỗng mà mình ăn được vì nó sạch và ít tanh. Ăn kèm với nó là một loại sốt mà mình nghĩ là sốt Việt Quốc. Còn yuzu theo như trên thực đơn có ghi thì mình không cảm nhận rõ, nhưng thực ra nó cũng không có đáng để lưu tâm vì phần sốt, hạt điều, trái cây tươi cơ bản là đã cung cấp đủ vị chua ngọt cho gan ngỗng rồi. Đế bánh mì họ làm cũng rất thơm bơ, nên món này sau cả 2 lần ăn có thể nói là mình đều khá hài lòng. Còn về món mì ống sốt nhum thì mình thấy bình thường ha.
Mì ở đây họ nấu vẫn còn hơi sượng theo kiểu Ý, nên các bạn muốn ăn mềm thì có thể yêu cầu bếp nấu kỹ hơn. Ở lượt ăn thứ ba và cũng là phần trọng tâm của bữa brunch, mình tiếp tục thử thêm các món hải sản hấp, nướng song song với các món ăn tại quầy Carving như là heo quay porchetta và steak ribeye nguyên tảng. Thực ra đúng là mình nên ăn hải sản lạnh các bạn, đặc biệt là hàu. Ăn sống mình nghĩ sẽ ngon hơn. Tuy nhiên do cơ địa không cho phép nên mình phải hấp chín lại tất cả những con hàu này. Và nếu các bạn đã xem mình đủ lâu, sẽ nhận ra đây là nhà hàng duy nhất mà mình lấy 4 con hàu. Bình thường khi đi review là mình chỉ ăn mọi thứ một chút thôi. Nhưng riêng hàu tại Oriental Bun là mình ăn nhiều hơn bình thường. Nó rất giàu khoáng, hấp rồi những cái độ ngọt nước, độ béo sữa vẫn cho mình một cảm giác mặn mà và không có bị tanh rêu. Ai mà ăn sống thì có thể vắt chanh ha. Còn mình ăn hấp nên chỉ cần cho một chút muối ớt xanh vào thôi là cái hương tinh dầu từ lá chanh. Vị chua mặn nó còn giúp phần hàu trở nên ngọt thịt hơn rất nhiều, đặc biệt là những con có viền hơi gợn sóng một chút. Tuy thịt không được dày như những con khác, nhưng độ mặn từ khoáng của nó là siêu cao. Còn đây là tôm càng nè các bạn, nhìn hoành tráng chưa? Một con như thế này theo như mình đoán là trọng lượng cũng phải vào khoảng 5 con 1 kg, có thể lớn hơn, nhưng điểm mà mình đánh giá cao nhất là phần thân lẫn phần càng tôm phát triển khá đồng đều. Gạch là gạch đỏ ha, và nó vẫn còn bám rất chắc với phần đầu nõn. Đối với những con tôm ngoại hạng như thế này thì mình chỉ cần loại bỏ đi phần đầu đen ở bên trong, giữ lại gạch và chấm với muối tiêu chanh. Cắn vào các bạn sẽ nghe nó béo gạch, ngọt nước và những thớ thịt tôm. Mình càng nhai kỹ bao nhiêu thì nó sẽ càng ngọt hậu bấy nhiêu. Tôm sú cũng là một sự lựa chọn tuyệt vời, nhưng riêng tôm sú thì mình sẽ chấm chung nó với sốt ớt đỏ, vì sốt ở đây họ làm rất thơm, chính xác là mùi thơm của ớt, nhưng vị cay thì lại không nhiều. Còn cua thì vẫn có chất lượng như lần trước mà mình ăn, có con khá, có con ngon, nhưng tụ trung lại con nào cũng ngọt thịt. Và một lần nữa mình phải công nhận, ở khâu nhập hàng và chọn nhà cung cấp của Oriental là rất đáng khen. Không chỉ là hải sản hay đồ Âu, một số thương hiệu có tiếng của Việt Nam cũng được họ lựa chọn khá là sành sỏi. Về phần tôm hùm nướng thì chắc là mình sẽ đi nhanh. Vì đối với một bữa tiệc brunch thì tôm hùm nướng thường là một điểm bổ trợ để tăng thêm tính cao cấp, chứ cũng không hẳn là nguyên liệu chủ đạo như trong các bữa tiệc tối. Các bạn có thể ăn thêm, nhưng cũng đừng kỳ vọng quá nhiều về yếu tố hương vị. Họ nêm nếm theo kiểu an toàn, có thể sẽ hơi nhạt đối với những ai quen ăn đậm. Còn về chất thịt tôm và kích cỡ thì đây là một trong những nhà hàng buffet có size tôm hùm lớn nhất nhì mà mình từng ăn. Chuyển sang phần steak và porchetta thì lần này mình lại được trải nghiệm tiếp tục phần thịt cũng hiếm thấy ở các tiệc buffet, đó chính là tạng ribeye còn xương. Đây là phần thịt nằm cùng vị trí với tomahawk steak, chỉ khác là phần xương của tomahawk người ta thường đẩy dài như một chiếc rìu, còn ribeye có xương khi ăn sẽ được cắt lát mỏng hơn và bạn hoàn toàn có thể lựa chọn phần thịt mà mình yêu thích. Phần mà mình đang ăn là phần lỗi của thăn lưng, có chất nạc dày, mềm, ít mỡ và đậm vị bò. Ăn chung với sốt vang mà nhà hàng làm mình đánh giá cũng rất cao, do hương rượu vang khi nhai kết hợp với một chút hành ngâm, nó quyện lại thơm, ngọt và nồng nàn lắm các bạn. Ở phần heo porchetta chắc có lẽ là do nhà hàng cũng chung với lá mắc mật nên hương vị chủ đạo khi ăn mình thấy nó nghiêng về hướng thuần Việt hơn. Chất thịt heo là khá non và mềm sữa, da giòn nhưng quay hơi bị tách nhẹ, và khi mà chấm chung với sốt mắc kháng thì mình thấy nó chỉ hơi nồng nhẹ thôi. Hương vị lá mắc mật cũng vậy. Thơm thì có thơm, nhưng nó sẽ không có đậm vị theo kiểu nguyên bản địa phương. Điều này là rất dễ hiểu, không phải là họ nêm không tới đâu, mà là đối tượng khách hàng quốc tế nhiều. Như các món bò kho của Việt Nam hay cơm chiên kiểu Thái cũng vậy. Xét về cảm giác ăn, chính xác nó là món bò kho, nhưng hương thơm của vị hầu như là đã được gia giảm khá nhiều. Trong khi đó những món Âu như xúc xích tươi kiểu Pháp lại có hương vị đặc trưng hơn, thơm đậm mùi thảo mộc, béo mỡ và mềm thịt. Ở lượt ăn cuối cùng thì mình có thử thêm bơ, phô mai và tráng miệng. Thực ra khúc này là mình vừa hiếu kỳ mà cũng vừa tham lam thôi, chứ đã no rồi. Hiếu kỳ là vì họ có các loại phô mai địa phương mà mình chưa biết. Tham lam là bơ thủ công từ Pháp, Peve, rất ngon, nổi tiếng và giá bán lẻ bên ngoài cũng khá cao. Họ có 3 nhưng mình chỉ thử 2 loại là tiêu và ớt. Một bên thì mặn the nồng, còn một bên thì mặn cay ấm. Khi ăn thì mình có thể ăn chung với bánh mì nâu, thịt nguội, xúc xích cây hay thậm chí là thịt muối với nho khô, cũng không có sợ mặn ha. Vì nguyên dàn thịt nguội tại Oriental là họ đánh về hương thơm là phần lớn, đặc biệt là thịt nguội tẩm nấm truffle mà mình đã có mô tả chi tiết trong clip buffet tối. Còn phô mai thì mình chỉ thử thôi, và trước khi thử các loại phô mai lạ thì mình luôn có một ly rượu vang trắng. Các bạn nghĩ là mình sẽ uống chung đúng không? Không phải đâu. Rượu vang là cứu cánh mà mình dùng để tẩy vị nếu lỡ ăn trúng những miếng phô mai nặng mùi, chứ mình không có mê và cũng không có rành các thức uống có cồn. Vui nhất là bạn nhân viên còn nhờ mình thử rượu nữa chứ. Mình cũng hợp tác lắc lắc cho có lệ thôi. Nhưng mô tả sơ sơ thì chất vang sẽ theo kiểu thanh nhẹ, mùi ngọt và dễ uống. Ăn với phô mai, bánh quy và hạt chà là, mình thấy sẽ khá hợp với các loại phô mai tẩm hoa và nấm truffle. Tuy nhiên xét về tính phù hợp với khẩu vị cá nhân thì mình chỉ ăn được trọn vẹn loại đầu tiên là phô mai sáp vùng Anh Bơ.
nó có vị bơ sữa khá quyện. Về phần tráng miệng thì mình có thử bánh flan, bánh da lợn và phô mai Phúc Bồn Tử, thì có bánh phô mai là ngon vượt trội các bạn. Ở trên có sô cô la trắng, bên trong thì có nhân mứt ngọt, bọc quanh là lớp phô mai béo mịn với đế bánh giòn khá là thơm bơ. Và kết lại, đối với nhà hàng Oriental Burn, mình thích ngồi ở đây thưởng thức buffet brunch hơn là tiệc tối. Còn vợ mình thì ngược lại, thích tiệc tối hơn vì có nhiều món nóng và hải sản đa dạng. Đó cũng là sự khác biệt cơ bản nếu các bạn tham dự một buổi tiệc brunch với không gian, thức ăn và cách thức ăn uống nó sẽ mang tính nhâm nhi và hưởng thụ hơn một chút, thích hợp cho những ai muốn xả stress, lấy lại năng lượng sau một tháng dài nỗ lực để đầu tháng họ tự thưởng cho bản thân một bữa tiệc cao tầng về cả không gian lẫn ẩm thực. Thì Oriental Burn ở lần trải nghiệm thứ hai tiếp tục là một sự lựa chọn mà mình cho là đáng tiền. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.